Mỗi mùa Du Lan đến là một ngày chúng ta nhớ mẹ hơn, nhưng cũng hạnh phúc và ấm lòng biết bao khi được cài bông hoa màu hồng trên áo. Dẫu ánh mắt mẹ vẫn còn nét lo âu khi dõi theo mỗi bước con đi, nhưng con còn có mẹ. Những lúc yếu lòng nhất, trắc trở nhất, con luôn có mẹ ở bên để lắng nghe và chia sẻ. Và bên cạnh đó cũng không ít những bông hoa màu trắng cài trên áo, những khuôn mặt đượm buồn và thoáng đâu đó những giọt nước mắt lặng lẽ rơi. Thầm chúc cho những ai còn hạnh phúc được cài bông hồng đỏ trên ngực áo mùa Du Lan. Mong rằng hãy yêu quý, thương yêu cha mẹ, hãy gìn giữ, nâng niu và chăm sóc cha mẹ. Đừng để khi cha mẹ không còn mới hối hận, vì khi cha mẹ còn đã không làm hết chữ hiếu. Màu trắng đất tóc qua gân phong của bà.
về trễ quá, mẹ chờ con có lâu không mẹ? Mẹ ngồi. Con lấy cháo cho mẹ ăn nha. Từ bao dung như trời cao biển rộng, nhưng từ hôm nay tôi lạc loài trong cuộc sống, biết tìm đâu hơi ấm của thân tình. Các bạn vừa thưởng thức bài ca cổ Du Lan Nhớ Mẹ, sáng tác của Hoàng Song Diệt qua sự thể hiện của nghệ sĩ ưu tú Ngọc Đáng và nghệ sĩ Lê Tứ. Thưa quý vị và các bạn, tình yêu của mẹ cha cao vời và luôn bao la là vậy. Vui mừng khi thấy con mình thành đạt trong công danh sự nghiệp, hạnh phúc trong cuộc sống, đau buồn và muốn san sẻ hết những nỗi buồn và bất hạnh khi con gặp phải. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nghe không.